Kệ quy y từ vô thủy luân hồi mấy độ, con bao đời muốn chỗ tái sanh, trải nghìn tỷ kiếp vô minh, bất tri tự để duyên sinh giác phần, gieo giống khổ trong thân đau khổ, giữa biển đời cứ tà rùa mù chìm nổi biển sâu, lọt đầu khe gỗ dễ đâu mà lần, nhờ đôi kiếp tu thân tu ý, sống gũi gần hiền trí bàn lành, kiếp này thiện quả kết thành, được thân nhân loại sau căn đủ đầy, có phước duyên sum vầy tứ chúng, để vun bồi giác chúng bồ đề, lìa bờ giác bỏ bên mê, lần theo ánh đạo tìm về tựa nương, quy y Phật nói gương thiện thể, nguyện một đời phước tuệ sống tu. Tôi ưu nguyện xa nẻo ác nghiệp mù tối tâm, quy y tăng sống gần pháp lữ, xa lời danh thưa từ thánh tài, định chúng phù thế phủi tay, chuyên tu niệm xứ đời ngày vô sanh.